Chào tất cả quý vị các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay thì tiếp tục chủ đề với là món ăn chay. Thì mình sẽ chia sẻ cho quý vị và các bạn một cái món ngon từ củ cải, củ cải muối á quý vị. Củ cải này quý vị rất là dễ dàng mua ở ngoài chợ về chúng ta làm một món ăn chay rất là ngon và lại đơn giản đúng quý vị. Hôm nay thì mình vừa thực hiện xong cái món là củ cải muối ghim chua ngọt. Cái món ăn rất là đơn giản nhưng là hứa hẹn rất là bắt cơm đó quý vị. Cái món này quý vị có thể ăn với cơm hoặc là bún hay gì đó kèm vô, rất là vừa ăn đó quý vị. Thì làm thế nào để củ cải của mình nó không có bị mặn, cũng như là nó sẽ vừa ăn, nó ở ngoài thì nó chua chua ngọt ngọt cay cay ha. Thì mời tất cả quý vị các bạn vào bếp cùng Món Ngon Tại Nhà thực hiện món này nha. Rồi, bây giờ thì mình xin được phép cũng như những video trước mình sẽ giới thiệu những cái phần nguyên liệu cơ bản nhất để làm cái món củ cải muối ghim chua ngọt. Hôm nay thì mình có chuẩn bị đó là 4 cây củ cải muối, cây bự có, nhỏ có, vừa có nha quý vị. Nó rất là ngon nè, củ cải muối nè. Cái này người ta muối lâu đó quý vị, mình để dành ăn rất là lâu luôn. Bên cạnh đó quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là tỏi, ớt, củ hành và đặc biệt là một trái chanh, tại vì làm chua ngọt không thể nào thiếu chanh hết quý vị. Rồi tiếp theo là những cái gia vị thông thường như là muối nè, muối hôm nay mình sử dụng nhiều xíu quý vị. Rồi bột ngọt nè, nếu không sử dụng ngọt thì mình sử dụng bột nêm chai, và đường cát trắng, cũng như là nước mắm chai, và chúng ta cũng sử dụng dầu ăn để chúng ta làm cái món này nha quý vị. Rồi bây giờ xong cái phần nguyên liệu mình sẽ chuẩn bị. Quý vị thấy nè, cái củ cải muối á, mình mua về á, nó rất là mặn. Tại vì người ta muối này để dành ăn lâu á, nên người ta muối rất là mặn mới bảo quản được. Quý vị xem nè, ở ngoài là người ta bảo quản muối trắng xóa hết. Mà quý vị nhớ lựa những cái củ bự bự nha, mập mập tròn tròn á, nó sẽ có nhiều thịt hơn, chúng ta ăn nó sẽ ngon hơn. Mấy cái củ mà nhỏ nhỏ á, không có ngon đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sơ chế nha. Đó, quý vị chuẩn bị cho mình một cái thau và bỏ cho mình một ít muối vào. Rồi chúng ta sẽ cho nước vào nữa quý vị, để chúng ta sẽ xử lý cái phần củ cải trước, để cho nó bớt mặn quý vị. Tại mua củ cải này á, quý vị làm liền ăn nó mặn dữ lắm. Tại sao chúng ta lại bỏ muối? Có muối rồi mà chúng ta lại bỏ muối thêm nữa. Tại vì cái nước muối loãng này đó quý vị ngâm như là cái chất dặn vậy đó, cái chất dặn để cho nó ra những cái muối nó thấm vô cái củ cải của mình đó, nó như là một cái thuốc dẫn vậy đó quý vị. Nó nên chúng ta phải ngâm và chúng ta rửa thật kỹ nha quý vị, nhiều khi nó còn lẫn cát. Rồi nói chung là cái không đoạn này là mình rửa thật kỹ. Đó nè, củ cải mà nhỏ quá quý vị xem nè, mua về nó bị bở gì nè, nên lựa những củ tròn tròn á, căng căng lên thì nó sẽ có thịt nhiều hơn, chúng ta làm món này nó ngon hơn. Thì cứ vậy chúng ta ngâm khoảng 15-20 phút đó quý vị. Rồi chúng ta sẽ rửa khoảng 5-6 nước gì đó cho nó sạch bớt cái muối mình đi. Đó là phần chúng ta sơ chế lần thứ nhất nha. Đó, rồi chúng ta vắt sạch nước luôn nha quý vị. Đây. Rồi chúng ta cho vào một cái dĩa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xắt cái phần của cải muối này ra. Thì tùy quý vị thôi, chúng ta sẽ xắt như thế nào thì tùy quý vị. Có người thì xắt thành những cái lát rất là mỏng quý vị, như là miếng mứt dừa vậy đó, mứt dừa sữa rất là mỏng. Thì có người thì xắt miếng dày, riêng mình thì mình xắt cái miếng vừa ăn thôi, cái miếng nhỏ nhỏ nè, như các bạn thấy nè, mình xắt làm 2. Rồi từ cái miếng làm 2 đó mình xắt làm 4, làm 5 cái miếng nhỏ nhỏ vậy đó, mà nó vừa ăn. Tại vì củ cải muối này rất là mặn nên mọi người thường xắt nhỏ để khi mà chúng ta ướp gia vị đó quý vị, nó sẽ thấm đều, nó sẽ bớt mặn và chúng ta ăn nó sẽ vừa ăn hơn. Thì mình khuyên các bạn là nên xắt nhỏ nhỏ thôi, đừng có xắt mà bự quá. Bự quá thì chúng ta hơi lâu á, chúng ta xào nó hơi lâu và chúng ta ăn ở ngoài á, đôi khi gia vị nó thấm rồi nhưng mà ở trong á
chúng ta cắn một cái thì nó còn mặn, đôi khi nó mặn như muối thiệt luôn á. Rồi sau khi sắc xong này quý vị cũng ngâm lại với nước muối cho mình nữa. Tiếp tục là ngâm nước muối khoảng 15-20 phút nữa. Ngâm nửa tiếng cũng được quý vị, càng lâu càng tốt. Chúng ta để chúng ta ngâm đi, tiếp tục ngâm với nước muối pha loãng thôi quý vị. Rồi lúc đó thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị cái phần tỏi. Tỏi thì quý vị cũng như thông thường thì chúng ta cũng phải đập dập một cái cho nó ra cái tinh dầu tỏi, rồi chúng ta sẽ băm cái món mà chúng ta rim này nè. Thì các bạn cố gắng các bạn băm cho mình càng nhuyễn càng tốt, càng nhuyễn càng tốt nha các bạn. Nó băm cho nó thiệt là nhuyễn luôn, nó sẽ ngon hơn. Rồi xong cái phần tỏi thì cái phần ớt cũng vậy nữa các bạn. Ớt thì các bạn muốn cay á, thì các bạn cho nhiều ớt, còn không muốn cay thì cho một trái cũng là vừa đó các bạn. Thì riêng cái phần ớt này các bạn cũng phải băm luôn, băm cho nó nhuyễn như cái phần tỏi luôn. Các bạn nào kỹ thì có thể bỏ phần hột ra, chúng ta xắt bỏ cái phần hột ra. Riêng mình thì mình băm chung luôn, băm cho nó nhuyễn chung với cái phần tỏi luôn. Sau khi mà các bạn tăm tỏi ớt xong thì chúng ta cũng xắt củ hành. Củ hành thì các bạn không cần băm mà các bạn xắt thành những cái lát mỏng như vậy là được các bạn. Để chút xíu chúng ta khử là được rồi. Rồi sau khi mà các bạn ngâm nước muối loãng khoảng 15-20 phút thì các bạn cũng phải xả lại với 5-6 lần nước cái nữa các bạn. Đó, các bạn ăn thử một miếng coi nó vừa chưa. Rồi sau đó chúng ta đem chúng ta ướp với một muỗng đường. Các bạn nhớ nhâm thử cái miếng củ cải muối của mình nha. Ăn thử một miếng coi nó có giảm bớt độ mặn chưa, rồi chúng ta sẽ đem ướp. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần nước sốt nha. Đó, các bạn cho mình một muỗng đường nè. Rồi là một xíu bột ngọt, là khoảng nửa muỗng bột ngọt đó quý vị. Đó, tiếp theo là nước mắm. Ở đây mình sử dụng nước mắm chai nha quý vị. Cái món ăn chay thì mình sử dụng nước mắm chai. Rồi tiếp tục để tạo cái vị chua thì chúng ta sẽ cho cái phần nước cốt chanh, khoảng một muỗng nước cốt chanh. Đó, nếu quý vị không có sử dụng nước cốt chanh thì xài giấm cũng được nha quý vị. Rồi chúng ta sẽ đánh cho nó tan đường nha quý vị. Đó, quý vị đánh cho nó tan đường ra luôn. Rồi tiếp tục nữa là quý vị cho mình một muỗng nước vào nha. Lúc này quý vị nêm thử coi nó có vừa ăn với quý vị chưa. Đó, đủ độ chua chưa, nếu chưa thì cho thêm chanh vào. Sau đó thì các bạn quý vị và các bạn hãy bắt cho mình một cái chảo lên. Đợi chảo nóng thì chúng ta sẽ cho dầu vào nè. Cho khoảng 2-3 muỗng dầu là được quý vị. Chúng ta không cần cho nhiều dầu quá. Đó, các bạn thấy cái chảo mình nó nóng lên nè, nó hơi sôi bọt hơi nè. Đó, lúc này thì chúng ta sẽ cho hết cái phần mà củ hành mới nãy mình sắc cho vào, chúng ta sẽ khử. Đó, chúng ta không cần băm nhuyễn thôi quý vị, để như vậy chúng ta khử cũng rất là ok. Thì lúc này các bạn cũng phải dùng cái đũa chúng ta đảo đều luôn cho cái phần củ hành của mình nó thơm lên. Cái mùi bốc lên giờ rất là thơm nha quý vị. Củ hành chúng ta khử cũng rất là thơm. Tại vì chúng ta riêng phần tỏi rồi, chúng ta sẽ không khử tỏi mà chúng ta sẽ khử củ hành. Sau khi mà các bạn thấy củ hành nó thơm lên rồi nè, có một vài miếng nó muốn chín đó quý vị, nó vàng lên rồi, rồi chúng ta sẽ cho hết cái phần củ cải vào là được rồi đó quý vị. Như vậy nè là chúng ta sẽ cho phần củ cải vào nha. Chúng ta cho hết vào luôn. Chúng ta ngâm đường này thì cũng khoảng 10-15 phút nha quý vị. Thì chúng ta bắt cái chảo lên. Đó, sau khi mà cho hết vào thì các bạn lưu ý là cũng phải đảo đều nha, cho nó thấm đều cái phần gia vị cũng như là cái phần tỏi, cái phần củ hành của mình đó quý vị. Củ hành mình phi cho nó thấm đều lên. Đó, chúng ta sẽ cứ xào như vậy nè. Đó, chút chịu khó đảo đều là khoảng 5 phút đó quý vị. Đó, chúng ta phải đảo đều liên tục cho cái phần củ cải muối của mình nó chín. Nó rất là thơm luôn quý vị. Củ cải muối của mình là có tí dầu vô nhìn nó bóng lên rất là đẹp ha, nó lên màu rồi đó, rất là hấp dẫn luôn, rất là thơm.
Đó, quý vị xem nè. Rồi, sau đó thì quý vị sau khi mà được quý vị hãy đem cái phần củ cải muối mình nè, chúng ta sẽ đem nó qua một bên. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ cho cái phần nước sốt này vào. Đó, lúc này thì lửa của mình đang lớn quý vị, chúng ta bỏ vào thì nó sôi lên rất là dữ, cũng rất là thơm quý vị. Sau đó thì chúng ta sẽ bỏ cái phần tỏi ớt vào, rồi chúng ta dùng đũa quý vị. Sau này chúng ta sẽ dùng đũa để chúng ta đảo đều cho cái phần tỏi ớt của mình á, nó sẽ thơm lên. Nó nè, nó bỏ vào nó là rất là thơm luôn quý vị. Đó. Rồi đó, quý vị đợi cho nó vàng vàng chút xíu nha, cho cái phần tỏi của mình á nó vàng vàng chút xíu. Nó như vậy là được rồi quý vị. Rồi chúng ta sẽ cho cái phần củ cải qua hết luôn, và chúng ta cứ xào lên, chúng ta trộn đều nha. Đó, các bạn cứ dùng đũa và trộn đều đến khi nào cái phần hết cái phần nước sốt này nó đảo đều vô là được. Sau khi khoảng các bạn như vậy nè, đảo đều khoảng 2 phút á, thì các bạn ăn thử một miếng củ cải của mình. Nếu các bạn thấy mà chưa đủ độ chua á, thì các bạn có thể cho thêm miếng chanh vào. Nếu mà thấy chưa đủ ngọt á, thì các bạn có thể cho miếng đường vào. Rồi bây giờ đã xong thì chúng ta sẽ cho ra dĩa và bắt đầu thưởng thức thôi quý vị. Đó, thì món này các bạn cũng phải nêm lại cho vừa với khẩu vị gia đình mình nha các bạn. Đây, rất là hấp dẫn luôn. Cái này mà các bạn ăn với cơm trắng với rau sống thôi cũng rất là ngon rồi, rất là bắt cơm luôn, mặn mặn ngọt ngọt chua chua ha, rất là tuyệt vời luôn. Đó, bây giờ nó rất là thơm quý vị xem nè, cái khói nó còn bốc lên nè. Wow, rất là hấp dẫn. Mấy món này mà là những cái món ăn chay mà gọi là đơn giản mà hấp dẫn, các bạn có thể dễ dàng thực hiện cho gia đình mình. Đây, các bạn thấy cái dĩa thành phẩm của mình nè. Wow, rất là ngon ha quý vị. Đó, ở ngoài thì nó ướp đầy đủ, cái gia vị nó thấm đầy đủ nè. Ở ngoài có xíu ớt nè, chút xíu tỏi nè. Đó, rất là thơm. Cái này mà các bạn kèm với một xíu rau xà lách á, bạn kèm vô ăn chung cũng rất là ngon, hoặc là các bạn ăn với cháo trắng á, cũng rất là tuyệt vời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Món Ngon Cả Nhà.